Miếng sắt chấm lên đây, kêu dán sắt chét lên rồi cho nó đầy lên luôn. em xịt cái dán sắt này một tí Nhưng như đây được rồi. Đừng cho nó mọc khô, để nó một giọt thôi, nhiễu có một giọt thôi, nhiễu nhiều quá nó bị dẻo. Còn mình chấm lên đây á, mình chấm ít thôi. Rồi như vậy nè, đợi nó khô. Còn này cũng vậy nữa. Mấy hàng bạc thì làm kỹ hơn chút. chưa cho thôi cái vết nữa thôi. Nè quay cái chỗ em chấm này, nè quay cái chỗ em chấm này. Xong. Rồi chấm xong để cho nó khô.